Các bạn thân mến, đến năm 2018, 50% tiêm kích của Việt Nam sẽ thuộc thế hệ 4, do được xác định là lực lượng ưu tiên tiến thẳng lên hiện đại. Không quân nhân dân Việt Nam đã có những bước chuyển mình rất mạnh mẽ trong thời gian gần đây. Như đã từng thông tin trước đó, sau khi MiG-21 chính thức nghỉ hưu, vai trò xương sống của Không quân Việt Nam đã được chuyển giao cho 64 chiếc cường kích cánh cụp xòe Su-22, trong đó có 51 máy bay do Liên Xô viện trợ, còn lại được mua từ Đông Âu vào giai đoạn 2005-2006. Chủ lực của chúng ta hiện nay bao gồm 35 tiêm kích đa năng Su-30 Mk2 kết hợp cùng 10 chiếc tiêm kích đơn nhiệm Su-27 SK UBK đã hoạt động từ giữa thập niên 1990. Như vậy, nếu bỏ qua số phản lực huấn luyện L-39C không thuộc với biên chế chiến đấu, thì tỷ lệ tiêm kích thế hệ 4 của VPAF đang là 41,28%. Su-22 đang là dòng chiến đấu cơ có số lượng đông đảo nhất của Việt Nam, chiếm tỷ lệ 58,72%. Trong quá trình tiếp tục đầu tư tiến thẳng lên hiện đại, xuất hiện nhiều chỉ dấu cho thấy chúng ta có thể sớm ký hợp đồng đặt mua Su-30 SME của Nga, phi công Việt Nam sang Ấn Độ tập huấn trên Su-30 Mk1. Tổng giám đốc Aviaprom cho biết Su-30 tiếp theo của Việt Nam sẽ do Irkut sản xuất, hay nhận F-16 từ chương trình bán trang bị quốc phòng dư thừa EDA của Mỹ. Do tiềm lực kinh tế có hạn và tính cấp thiết của việc lấp khoảng trống tiêm kích nhẹ mà MiG-21 để lại, khả năng cao là Việt Nam sẽ triển khai thương vụ mua F-16 trước. Căn cứ vào yêu cầu nhiệm vụ, số lượng F-16 dự kiến tối thiểu phải là 24 chiếc. Nếu hợp đồng ký trong năm nay hoặc chậm nhất là 2017 thì chim ưng chiến đầu tiên có thể về nước là vào khoảng năm 2018. Còn nếu Việt Nam vẫn tung hoành với vũ khí Nga, dẫn tới quyết định ưu tiên Su-30 SME thì gần như chắc chắn 100% con số đặt hàng sẽ là 12 chiếc để đủ biên chế cho một trung đoàn. Thời gian giao hàng từ 1 đến 2 năm sau khi hợp đồng ký kết, tham khảo trường hợp Su-30 Mk2. Giả sử mọi việc tiến triển thuận lợi, toàn bộ máy bay mới được giao đầy đủ vào cuối năm 2018. Trong trường hợp đầu tiên, Việt Nam sẽ có thêm 24 tiêm kích thế hệ 4, đưa tỷ lệ chiến đấu cơ hiện đại lên thành 51,88%. Còn nếu viễn cảnh tiếp theo xảy ra, Việt Nam sẽ xây chắc ngôi vị dẫn đầu Đông Nam Á với số lượng tiêm kích hạng nặng với 57 chiếc flanker các biến thể. Lúc này, tỷ lệ tiêm kích thế hệ 4 của chúng ta sẽ là 47,12%. Cho dù kịch bản thứ nhất hay thứ hai thành hiện thực đi nữa, thì một trong vài năm tới, Việt Nam cũng sẽ thuộc nhóm các quốc gia có phần trăm tiêm kích hiện đại đang phục vụ trong biên chế cao hàng đầu khu vực ASEAN cũng như châu Á Thái Bình Dương. Việt Nam mua tiêm kích F-35 sẽ đổi sức răn đe Trung Quốc trên Biển Đông. Thưa các bạn, chuyên gia quân sự Mỹ nhận định chiến đấu cơ F-35 sẽ phát huy hiệu quả khi được triển khai tại khu vực Biển Đông, và nó là công cụ hữu hiệu nhất để Việt Nam có thể giáng đòn tấn công phủ đầu đến Trung Quốc nếu tiếp tục gây hấn. Khi căng thẳng ngày càng gia tăng tại Biển Đông, sức mạnh của Mỹ sẽ có vai trò quyết định có giúp được Việt Nam hay không, và loại vũ khí được cho là phù hợp nhất đối với khu vực này là tiêm kích tàng hình F-35 Lightning II. Nó sẽ phát huy hiệu quả tối đa trong môi trường đó. John Vinaby, sĩ quan đã nghỉ hưu của Không quân Mỹ, nhận định về khả năng nếu Việt Nam mua và triển khai tiêm kích tàng hình F-35 tới khu vực có tranh chấp tại Biển Đông. Với chi phí 100 triệu đô la một chiếc, máy bay chiến đấu F-35 do tập đoàn Lockheed Martin phát triển là hệ thống vũ khí đắt nhất của Mỹ. Từ khi bắt đầu vào năm 2001, dự án F-35 đã trải qua nhiều vấn đề bao gồm lỗi ghế phóng khẩn cấp, phần mềm chậm triển khai và lỗi hiển thị trên màn hình mũ bảo hiểm của phi công. Ngoài ra, chương trình này cũng đội chi phí so với dự kiến ban đầu. Vào tháng 7 2015, lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ đã lần đầu tiên đưa tiêm kích tàng hình F-35 vào hoạt động chính thức. Khoảng một năm sau đó, Không quân Mỹ cũng bắt đầu khai thác máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 này. Hiện tại, Hải quân Mỹ đang thử nghiệm phiên bản F-35C. Với phiên bản khác nhau của chiến đấu cơ F-35 hoạt động tại Biển Đông, bạn sẽ có một lợi thế vượt trội. Ông Vinaby nói, Biển Đông là một trong những khu vực quân sự hóa nhiều nhất hành tinh. Hiện tại, Mỹ đang có lợi thế nhờ sở hữu lực lượng hải quân lớn nhất thế giới. Mặc dù vậy, trật tự có thể đổi thay khi Trung Quốc đang tăng cường sức mạnh hải quân. Tại một số thời điểm, Trung Quốc có thể ngăn chặn hiệu quả Mỹ tiếp cận một số vùng ở Biển Đông. Robert Kaplan, chuyên gia quân sự tại Trung tâm An ninh Mỹ mới cho biết, việc một tàu sân bay của Washington rút khỏi khu vực Tây Thái Bình Dương cũng tạo sự thay đổi lớn. Nhưng, theo ông Venaby, tiêm kích F-35 được thiết kế với tính năng tàng hình và hệ thống điện tử hàng không hiện đại sẽ phát huy hiệu quả tại khu vực Biển Đông. Ông nói, Trung Quốc sẽ phải e sợ quân đội Mỹ được trang bị loại máy bay này. Sát thủ tàng hình J-20 của Trung Quốc đủ sức diệt F-22 của Mỹ. Tiêm kích tàng hình J-20 được Trung Quốc quảng bá
là cạnh tranh trực tiếp với các mẫu chiến đấu cơ hàng đầu của Mỹ như F-22 và F-35. Theo CNN, Trung Quốc mới đây đã trình diễn tiêm kích tàng hình J-20, mẫu máy bay tiêm kích thế hệ thứ 5 từng gây ra nhiều cuộc tranh luận nảy lửa trong giới quân sự thế giới. Được quảng bá là mẫu máy bay hiện đại nhất do Bắc Kinh tự thiết kế và sản xuất. Các nhà phân tích đặt ra câu hỏi, liệu J-20 sẽ đe dọa thế nào đến ưu thế trên không của Mỹ tại châu Á Thái Bình Dương, cũng như cán cân quân sự tại Đông Á sẽ thay đổi ra sao sau khi máy bay này xuất hiện. Nhân dân Nhật báo, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc, khẳng định J-20 là tuyệt tác của không quân, cũng là biểu tượng cho sự phát triển nhanh chóng của tiềm lực quốc phòng Bắc Kinh. Điểm yếu của J-20: nếu so sánh trực tiếp với các chiến đấu cơ F-22 và F-35 của Mỹ, J-20 thua kém rõ rệt về khả năng tàng hình. Nhà phân tích của Viện Nghiên cứu Quốc phòng Anh Justin Brown nhận định, cặp cánh trước tách rời, động cơ được che chắn kém, phần cánh dọc ổn định dưới thân đều là những yếu tố làm tăng tiết diện phản xạ radar của máy bay, làm giảm đáng kể khả năng tàng hình. Trung Quốc cũng thiếu kinh nghiệm và kỹ thuật trong chế tạo vật liệu hấp thụ sóng radar. Hơn nữa, J-20 nhiều khả năng không được trang bị các hệ thống cảm biến hiện đại như F-22 và F-35. Đây là yếu tố đặc biệt quan trọng bởi máy bay tàng hình của Mỹ không chỉ nguy hiểm vì khó bị phát hiện, F-22 hay F-35 còn đem đến khả năng nhận biết tình huống tuyệt vời cho phi công, giúp nắm bắt môi trường chiến đấu xung quanh tốt hơn. Nhà phân tích Dave Mazumba nói trên National Interest rằng Trung Quốc cho đến nay vẫn phải phụ thuộc vào động cơ của Nga cho các máy bay chiến đấu và J-20 không phải là ngoại lệ. Chưa có dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh có được công nghệ động cơ vượt trội để giúp J-20 tạo ra ưu thế chiến đấu trên không. Do đó, kịch bản đối đầu trực tiếp trên không trước các chiến đấu cơ F-22 và F-35 của Mỹ không phải là điều mà tiêm kích J-20 Trung Quốc mong muốn. Trung Quốc được lợi gì nhờ J-20? Thua kém nhiều so sánh trực tiếp với F-22 và F-35. Tiêm kích J-20 vẫn có những lợi thế nhất định. Kích thước lớn giúp J-20 mang được nhiều nhiên liệu hơn, tăng tầm bay chiến đấu và giảm sự phụ thuộc vào máy bay tiếp dầu trên không. Có khả năng Trung Quốc muốn sử dụng J-20 cho mục đích tấn công vào các mắt xích yếu nhất của Mỹ trên không. Đó là các máy bay tiếp dầu, máy bay cảnh báo sớm, máy bay trinh sát. Đây là những thành phần quan trọng để Mỹ và đồng minh duy trì sức mạnh quân sự ở châu Á Thái Bình Dương. Khoang vũ khí trong thân J-20 cũng lớn hơn F-22 và F-35. Tiêm kích J-20 cũng có thể mang theo tên lửa hành trình tấn công căn cứ của Mỹ và tàu sân bay trong khu vực. Trong khi dễ bị F-35 và F-22 theo dõi qua radar, tiêm kích J-20 vẫn là mối đe dọa đáng gờm khi bay lẫn trong đội hình máy bay thông thường. Có nhiều khả năng J-20 sẽ được sản xuất với số lượng lớn hơn các chiến đấu cơ hiện đại của Mỹ nếu ngân sách quốc phòng Trung Quốc vẫn duy trì như hiện nay. Đây là điều các chuyên gia quân sự Trung Quốc đã từng nhắc đến. Mỹ hiện chỉ có 187 chiếc F-22 đã ngừng chế tạo thêm do chi phí sản xuất, bảo dưỡng quá lớn. Trung Quốc có nhiều khả năng sẽ đưa vào biên chế hơn 200 chiếc J-20, giúp chiếm ưu thế áp đảo về số lượng. Bắc Kinh tuyên bố không xuất khẩu J-20 trong ít nhất 10 năm tới. Chuyên gia Brown nhận định, J-20 tạo ra mối đe dọa nghiêm trọng nếu xảy ra xung đột với Mỹ ở eo biển Đài Loan hoặc nhóm đảo tranh chấp Senkaku trên biển Hoa Đông. Ngoài ra, chiến đấu cơ thế hệ 5 Trung Quốc làm thay đổi cán cân quân sự ở Đông Á, giúp Bắc Kinh có lợi thế trước Tokyo và Seoul. Khi đi vào sản xuất hàng loạt, J-20 sẽ là mẫu chiến đấu cơ vượt trội hoàn toàn so với các phiên bản Su-30 và Su-35 hiện đại nhất trong biên chế không quân Trung Quốc. Ông Brown nhận định. Tiếp theo, tin liên quan đến chiến đấu cơ Su-35 của Nga. Theo các chuyên gia quân sự Mỹ nhận định, triệu năm nữa, tiêm kích F-35 của Mỹ cũng không thể sánh bằng. Có phải là đòn hỏa mù của các chuyên gia Mỹ khi so sánh Su-35 và F-35? Thưa các bạn, Mỹ và các đồng minh đã tiêu tốn 1.000 tỷ đô la để phát triển F-35, nhưng chiến đấu cơ thế hệ 5 của Mỹ không được như kỳ vọng của quân đội. Trong cuộc trả lời phỏng vấn gần đây với Business Insider, chuyên gia Justin Brown đến từ Viện Nghiên cứu RUSI ở London, Anh đã thẳng thừng chỉ trích chương trình phát triển chiến đấu cơ F-35 lên tới 1.000 tỷ đô la của Mỹ. F-35 không thể chiến thắng trong cuộc đấu tay đôi với Su-35 của Nga, không bao giờ trong 1 triệu năm tới, ông Justin Brown nhận định. Ngay từ giai đoạn đầu phát triển chương trình F-35, một số báo cáo cho rằng khả năng không chiến của siêu tiêm kích thế hệ 5 thậm chí còn thua cả F-16, trong khi F-35 là chiến đấu cơ hiện đại được kỳ vọng sẽ thay thế hoàn toàn máy bay chiến đấu F-16 vốn đã lỗi thời. Sau đó, một số thiếu sót đã được khắc phục, nhưng trọng tâm của F-35 tập trung vào tính năng tàng hình và không chiến không phải là thế mạnh của máy bay tiêm kích tấn công kết hợp JSF. Với lý do như vậy, các máy bay thế hệ cũ như Eurofighter, Typhoon hay Sukhoi Su-35 gần như chắc chắn sẽ vượt trội và phá hủy chiến đấu cơ F-35 ở cự ly gần. Chiến đấu cơ Typhoon và Su-35
hiệu quả hơn so với F-35 khi tăng tốc truy kích, kể cả khi bay thẳng đứng. Đồng thời, Su-35 được đánh giá là cơ động hơn nhiều. Ông Brown giải thích, Su-35 đạt tốc độ tối đa 2.500 km/h, nhanh hơn chiến đấu cơ thế hệ thứ 5 F-35 của Mỹ chỉ có 1.930 km/h. Chiến đấu cơ thế hệ thứ 4 phổ biến nhất hiện nay F-16 của Mỹ cũng thua Su-35 về chỉ số này. Để có thể đảm bảo khả năng tăng hình hiệu quả, F-35 được thiết kế với phần cánh nhỏ hơn. Điều này ảnh hưởng lớn đến khả năng không chiến. Không chỉ vậy, F-35 cũng không thể mang theo nhiều vũ khí cho giới hạn trong thiết kế. Typhoon và Su-35 có thể mang theo lượng tên lửa lớn hơn nhiều so với F-35 ở điều kiện chiến đấu bình thường. Nói cách khác, ở cự ly gần, các máy bay chiến đấu này có số lượng tên lửa tầm nhiệt sẵn sàng khai hỏa gấp đôi đối phương. Ông Brown nói, điểm yếu của F-35 cũng là điều mà không quân Mỹ đã lường trước, bởi quân đội Mỹ chấp nhận hy sinh khả năng không chiến để nâng cao tính năng tàng hình và cảnh báo sớm. Mục đích của F-35 là theo dõi máy bay đối phương từ ngoài khả năng quan sát và tiêu diệt chúng bằng các tên lửa hiện đại. Theo ông Brown, cả Su-35 hay chiếc Typhoon đều không thể phát hiện được F-35 trừ khi tiếp cận đối phương ở cự ly gần. Với lợi thế của máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5, F-35 cần né tránh đối phương và chủ động tấn công ở thời điểm thích hợp. Các bạn thân mến, theo lịch thì cuối năm nay 2016, tiêm kích F-35 sẽ có mặt trong biên chế quân đội Mỹ, nhưng vẫn còn quá nhiều vấn đề với chiếc máy bay đắt đỏ nhất của Mỹ. Những lỗi lầm liên tục gặp phải về phần mềm và hệ thống an ninh khiến F-35 bị báo chí Mỹ gọi bằng biệt danh máy bay ăn thịt lầu năm góc. Nhiều vấn đề hiện nay chưa có cách giải quyết và radar hỗ trợ máy bay cũng không ổn định khi chiến đấu. Thông báo được chuyên gia thử nghiệm vũ khí hàng đầu lầu năm góc đưa ra ngày 23 tháng 3. 1.000 tỷ đô la đầu tư vào máy bay tiêm kích tấn công kết hợp F-35 đang khiến dân Mỹ thất vọng khi mới đây hệ thống radar của máy bay đắt giá nhất quân đội Mỹ đang gặp vấn đề. Thiếu tướng không quân Mỹ Jeffrey Halligan giải thích vấn đề radar trên tạp chí quân sự IHS Yen. Hệ thống liên tục gửi tín hiệu báo rằng radar chưa được nâng cấp hoặc có trục trặc. Điều này buộc hoàn toàn bộ hệ thống phải khởi động lại. Về cơ bản, phi công sẽ phải khởi động lại radar. Vấn đề này quả là khó tin với một chiếc máy bay tiêm kích được đầu tư quá nhiều tiền của nghiên cứu, chế tạo. Khả năng hoạt động của máy bay sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi lỗi nhỏ này. Biên tập viên mảng quân sự Dave Mazumdar đã nghĩ ra ý tưởng mới thay thế chiếc máy bay F-35 vốn được thiết kế cho không quân, hải quân và lục quân Mỹ. Đối với không quân Mỹ, giải pháp khả dĩ nhất hiện nay là tái sử dụng chiếc F-22 Raptor. Dave viết trên tờ National Interest. Tác giả bài báo cho biết tái lập lại dây chuyền sản xuất sẽ tốn kém và khó khăn, và F-22 có hệ thống phần mềm quá lỗi thời so với yêu cầu hiện tại. Tuy nhiên, Dave tin rằng một phi đội 400 chiếc F-22 mới tinh sẽ giúp không quân có được lợi thế ít nhiều cho đến khi những mẫu máy bay mới nâng cấp như Lockheed F-16 và Boeing F-15E Strike ra mắt. Đối với hải quân, chiếc Boeing FA-18E Super Hornet 2 động cơ siêu âm và hoạt động mọi thời tiết là một máy bay chiến đấu phù hợp với việc cất hạ cánh từ tàu sân bay. Dave cho rằng Mỹ và Liên quân không nên mua F-35 cũng như các dòng máy bay của Eurofighter, Dassault, Boeing FA-18EF, Gibran hoặc F-16 bản nâng cấp. Nhóm tư vấn quân sự Air Power Australia cho rằng chiếc F-35 là một phiên bản chẳng có gì tốt và tệ ở mọi điểm khi bay thử từ Darwin tới Carteret. Australia cũng từ chối kế hoạch mua 72 chiếc F-35 từ Mỹ. Chủ tịch nhóm tư vấn Air Power Peter Gould cho biết chiến lược marketing và bán máy bay đã gặp phải trở ngại lớn khi chiếc F-35 gặp vấn đề nghiêm trọng. Peter còn nói rằng cách bán máy bay này chẳng khác gì hệ thống đa cấp